Chan! Xin chào bà con đang xem kênh Về Quanh TV. Hôm nay Tiên sẽ ăn 2 phần canh thịt bò hầm cải thảo kèm ớt, kim chi củ cải, kim chi cải thảo và hành củ chấm với đậu tương. Thì đây là một trong những món ăn rất là phổ biến và được nhiều người ưa thích ở Hàn Quốc vào mùa thu đông, nhất là mùa thu đông tại vì trời lạnh á. Hôm nay do là ba chồng của Tiên không có nhà, một tuần hoặc là 10 ngày ông sẽ đi khám bệnh một lần, cho nên hôm nay mình tranh thủ cởi đồ về ăn khỏi mất công nấu làm biếng một ngày. Thèm quá, bây giờ mình sẽ ăn nha mọi người ơi. Để húp thử miếng nước coi nó ngon không nha. Nãy bỏ vô đây một chén ớt nó cay mà nước súp nó ngọt, nó ngon. Wow. Hôm nay chắc là mọi người đang rất ngạc nhiên với lại mái tóc của mình đúng không? Mình nhộm với mình uống cũng mấy tháng nay rồi, mà hôm nay mới sung lên mới xả đó. Tại vì xả sập sải ra nó bực bội. Thịt thì mình sẽ chấm với lại nước tương, người ta làm sẵn cho mình luôn, mình chỉ cần ăn thôi à. Kim chi ngon, nóng hổi, cay quá cay. Ngon luôn. Ớt nè. Ăn món này là mình phải chấm ớt mới ngon được, mới đúng chuẩn được đó. Cắn ớt cho nè mới đã. Tại vì mùa đông á mình ăn hành và ăn ớt, ăn tỏi nhiều á thì nó sẽ giữ ấm cho cơ thể. Nhưng ngược lại, nếu như mà ăn hành ăn tỏi nhiều thì nó sẽ bốc mùi. Đó là lý do tại sao mà nhiều người Việt Nam nói người Hàn có mùi tỏi, là vì họ ăn nhiều tỏi. Thường thì đàn ông ăn nhiều thôi chứ đàn bà không có ăn. Cái món này ăn với cơm trắng ngon, giống như là ba khía mình ăn với cơm trắng vậy đó mọi người. Ngày hôm qua không biết cái bà hàng xóm nhà mình với cái bác hàng xóm bên đây, không biết hai bà làm gì nhau, chửi lộn răng trời hết trơn, chửi nhoi hết trơn vậy, chửi nghe không kịp luôn. Mà cái bác bên này bà chửi dữ hơn. Bác này thì bà yếu thế, bà làm như bà hiền á, hồi đó giờ bà mới chửi lộn mọi người, bà không nói được gì chân á. Còn bà kia bà lướt bà này, bà muốn ăn tươi nước sốc bà này luôn vậy. Trời ơi, mà chửi đằng sau hàng à, mình không có coi được, mình nghe không à. Tức quá, không biết làm sao, chạy lên sân thượng tầng 2 á, dòm xuống thấy nhiều chuyện. Nhưng mà không phải riêng một mình đâu nha, mấy cái bài vòng vòng này mấy bạn cũng xúm lại coi nữa. Thì mình coi để coi mình phán đoán tình hình, có gì thì mình còn gọi kịp 119 là tới cứu nữa, chứ không lẽ giờ hàng xóm mà mình bỏ mặt người ta sống chết, thấy không? Rất là hợp lý luôn, không phải là nhiều chuyện đâu mà là quan tâm tới tình làng nghĩa xóm luôn. Nghe có vẻ Bộ Dung Phục nhưng lại là đoàn dự đó. Miếng kim chi rồi. Ở Hàn Quốc mới xảy ra một vụ tai nạn hy hữu mọi người. Chiếc trực thăng cứu hộ 119 bị ngã xuống biển chết, bị rớt xuống biển, là toàn bộ người trên trực thăng chết hết trơn luôn. Hiện tại thì người ta đã tìm thấy xác trực thăng rồi, nhưng mà xác người thì không tìm thấy. Mình nghĩ là
bị biển cuốn trôi mất tiêu xa rồi, dòng thủy triều nó mạnh lắm mà. Ngoài đảo ngoài đảo chứ đâu phải đất liền đâu, nó cuốn xa lắm rồi, đi luôn rồi đó. Chết mất xác rồi, thấy thương hết biết luôn. Mà mọi người biết cái đảo Tốc Tô không? Cái đảo mà Nhật Bản với Hàn Quốc tranh giành mấy trăm năm nay đó. Giống như Việt Nam mình với Trung Quốc là Trường Sa Hoàng Sa vậy đó. Nhưng mà nó hay cái gì nè, người Trung Quốc á, ý là người Hàn Quốc á, người Hàn Quốc ngay từ khi mà còn trên ghế nhà trường trong sách giáo khoa là người ta đã dạy cho con em họ là Tốc Tô là của người Hàn Quốc. Còn người Nhật cũng vậy, họ cũng dạy cho con em họ là Tốc Tô là đảo của người Nhật. Cho nên là mình không biết đảo của ai, nhưng mà từ trong tiềm thức con người từ nhỏ đã hình thành đó, đó là chủ quyền của mình, đó là lãnh thổ của mình. Cho nên là hình như bây giờ đó là cái vùng, bây giờ mình không biết làm, giống như không biết thuộc về ai, nhưng mà người Hàn Quốc vẫn đi ra đó để bắt cá rồi được. Thì cái vụ tai nạn này xảy ra là do cái ông này là thuyền trưởng, ổng đi tàu ra ngoài cái đảo Tốc Tô đó, ổng bắt cua ghẹ bông nữa mọi người, cua nữa, thì ổng làm sao biết nữa. Mà con cua á, nó kẹp cái đứt ngón tay của ổng. Thì giờ đi trên thuyền đánh cá tới mười mấy người lặn, thuyền lớn đó, mới gọi 119 để cứu hộ. Bắt đầu người ta mới cử trực thăng ra để cứu. Thì vớt ông này xong rồi bay vô, trên đường bay vô lại không biết bị trục trặc kỹ thuật hay là lý do gì không biết nữa, rồi gớt mẹ nguyên chiếc máy bay xuống biển, rồi chết mất xác luôn, chết mất tiêu luôn, hết ai thấy gì luôn. Trời ơi, thấy gì luôn. Thương mọi người, xui. Mình nghĩ là do cái ông này ông tới số rồi, xong rồi bắt đầu cứu không được. Tội nghiệp sợ luôn vậy. Mình nghĩ tới cảnh mà những người lính cứu hộ đó mà lỡ mà có vợ có con rồi, chắc trời ơi trời, chắc tội nghiệp lắm mọi người ơi. Bỏ vợ bỏ con lại mà chết còn không thấy xác nữa. Bởi vậy nói vụ chết mới nhớ cái vụ mà đang ngót mấy nay ở bên Việt Nam đó, 39 người chết trên trong container ở bên Anh đó mọi người. Trời ơi, thấy thương hết biết luôn à. Mới lần đầu mình đọc mình thấy tội á, gớm nước mắt luôn á. Tại vì sao? Tiên cũng là người cùng đồng cảnh ngộ giống như họ, kiểu như là mình cũng là người sống ở nước ngoài, cũng bon chen đi ra nước ngoài để tìm con đường thay đổi cuộc sống của bản thân á, cùng cái tâm thế đó, cho nên mình hiểu rõ lắm. Và khi mình thấy họ bị như vậy mình thương. Nói chung là ai cũng vì miếng cơm manh áo thôi. Cho nên đừng ai mà phán xét chê bai họ gì hết trơn á. Mà nghe nói là hình như người Việt Nam mình nó chống nhiều lắm luôn. Mà còn trước khi chết là những cánh tay đầy máu á, cào cửa nữa. Giống như là người ta chết á thì phải thanh thản đúng không? Phải nhẹ nhàng, phải buông bỏ. Còn này trước khi chết họ cảm thấy rất là sợ hãi, tột cùng luôn, hoang mang, cảm giác nhớ người thân nè, cảm giác sợ hãi nè, cảm giác cô đơn nè. Ôi trời ơi, tội quá mọi người ơi. Mong là người Việt Nam của mình trên thế giới và cũng như ở Việt Nam sẽ bớt được những cái hoàn cảnh thương tâm như vậy, sống hạnh phúc.
Ngộ thì Tiên không bao giờ ăn được mỡ mọi người ơi. Mỡ là không bao giờ ăn được, bởi vì không bao giờ mập. Nhai thịt mà chúng biết mỡ là nó cứ nhợn vậy đó. Đang ăn á thì có điện thoại tới, mình bắt máy lên, bà kia nói xin chào, tôi là từ nhãn hàng Organic Mom. Organic Mom tiếng Anh đấy mọi người. Cái mình tưởng đâu là quảng cáo, mình nói tôi bận lắm, tắt máy bụp. Xong cái họ điện lại nữa, cái họ nói mình phải là Im Về Quân không. Mình nói đúng rồi. Họ nói là mình có đặt mua mấy cái xịp cho thằng Thèo Hô á, một bộ 4 cái mà nó bị thiếu một cái rồi, bây giờ họ có thể gửi một cái khác cho mình không, chẳng đủ 4 cái luôn. Mình nói ok được, cảm ơn. Được. Quê dễ sợ luôn quê. Biết sao mọi người, tại vì á một ngày 18 giác, điện thoại tới liên tục. Không biết tại sao người ta biết số mình. Nó quảng cáo, trời ơi, bất động sản, đã đói muốn chết không có tiền ăn nữa. Nó kêu mình đi mua đất, đi đầu tư nhà đất đi. Rồi á nó quảng cáo ngân hàng, tiết kiệm, khuyến mãi, ối lúa sồ bùa hết trơn. Trời ơi, mình đó thì lo bận rộn đó, rồi con cái nhà cửa cơm nước nữa, mà tối ngày điện thoại một ngày 10 mấy cuộc. Ghét rồi, mình nghe điện thoại tới mà mình nhìn thấy số lạ là mình sợ mọi người. Kể cho mọi người nghe cái vụ này mắc cười lắm nè. Mấy ngày qua với lại có khoảng một tuần trước á, thì mình có được mấy anh chị nhà báo viết bài về mình một tuần trước với cái tiêu đề là cô dâu Việt chiên cà khịa mẹ chồng và chồng Hàn Quốc nhưng lại được cưng chiều. Mà còn cái tiêu đề ngày hôm qua đó là kiểu YouTuber Tiên Nguyễn cho chồng ăn ba khía, và phản ứng vui nhộn hài hước của anh chồng á. Thì cảm ơn các anh chị nhà báo đã viết bài về cho Tiên, nhưng mà các anh chị thường xuyên thay đổi họ cho mình họ Nguyễn, mình họ Phạm, mà mấy anh chị viết toàn là họ Nguyễn không à. Tiên Nguyễn. Họ Nguyễn á là họ của mẹ mình, còn ba mình là họ Phạm. Cái bà hàng xóm trước cửa này nè mọi người, trời, bà khó tánh cực kỳ luôn á. Nhà mình đi đổ rác á thì có cái thùng rác như nè, xong mình bỏ rác vô đó thì xe của nhà nước người ta sẽ tới người ta chở đi. Mình có một cái thẻ như nè, mình mua cái thẻ đó ở siêu thị, mình gắn vào đó. Mình muốn bỏ rác thì mình phải gắn thẻ vô đó thì người ta mới đổ cho mình. Mà không biết mấy con mèo quỷ, mấy con mèo quang á, nó cứ là đi lọt cái thùng rác của nhà mình, nó cứ cạy nắp ra nó ăn, xong rồi làm đổ cơm thừa canh cặn tùm lum chân á, ở ngoài trước cửa ngoài đường á. Thấy là bà cứ ngày nào bà cũng lâu lâu khoảng một tuần cái bà qua bà kêu mình, bà kêu mình đó là đậy cho chắc cái nắp để cho mèo đừng có khựi ra ăn. Mà trong khi mình đã bật, mình nhận cái chốt rồi, mà tại sao không biết mèo nó thành tinh hay xong mà nó vẫn khựi ra được. Thì á mỗi lần mà nó bị đổ như vậy á thì mình có đem nước, đem chổi ra mình quét, mình dội rồi, nhưng mà cứ bãi đi chợ đi ngang là bãi lại xì xào. Trời ơi, coi gác kìa, trời ơi, coi gác kìa. Mình đã quét dọn rồi, sạch sẽ rồi, nhưng mà bà cứ nói hả. Nhưng mà dù sao thì cũng là người lớn tuổi, cho nên là mình cứ dạ con biết rồi đó. Ngày hôm qua cô thì cũng gặp, đi ngoài đường gặp đụng mặt, xong cái
cũng chào hỏi vui vẻ bình thường, cũng hàng xóm láng giềng thân thiết với nhau, mà không biết tại sao bà ấy cứ soi cái thùng rác nhà mình, không biết nữa, bịch bịch gần chết luôn à. Còn cái bác hàng xóm này nè, cậu bà hiền dễ thương lắm mọi người. Lúc mình dọn nhà á, qua dọn phụ, khiêng đồ phụ, xếp quần áo, lau chùi, hút bụi, y như nhà của mình vậy đó, y như nhà của con gái bà vậy đó, bà hiền vậy đó. Xong cái lâu lâu của mẹ chồng mình qua ăn bánh uống trà chơi ở nhà buồn, tại vì chồng bác ấy á, thì đi làm giống như là thợ hàng xẻng, nói chung đi làm mấy công trình á, còn ở nhà một mình không mà, suốt ngày đi ra vô lo cơm nước nhà cửa vậy thôi, cho nên buồn lắm. Cứ rủ mẹ chồng mình qua chơi, rồi thỉnh thoảng cũng hay qua đi chơi. Bà kiểu tính hiền dễ thương, cho nên là bị chửi lộn thua bà dưới này đó, chửi không lợi. Thường là mấy người hiền là không biết chửi lộn đâu, tới tới bắt đầu chửi là cái miệng cứng đơ gì nè, không biết chửi chân á, có một câu đó hoài vậy đó. Trời ơi, bữa thấy bà chửi lộn thua mà thấy thương dễ sợ. Không lẽ giờ mình nhảy qua mình chửi phụ. Trời ơi, ngày hôm qua mình vô tình coi được cái clip, coi xong ôm bụng cười ngã nghiêng luôn á mọi người. Hai cái con này, con cá thòi lòi á, con cá thòi lòi nó bò lên bờ, hai mắt chơi chơi nhìn trước nhìn sau đó mọi người biết không. Hai con nó cứ tấn công qua tấn công lại, kiểu như nó muốn đánh nhau mà nó sợ chết, nó không dám nhào vô mọi người, nó thụt tới thụt lui, thụt tới thụt lui, thụt tới thụt lui vậy đó. Xong còn thêm cái đoạn video lồng tiếng ghép vô nữa, ghép vô cái giọng hình như là cái giọng một trong cái đoạn video của nhạc chế nào đó, nhạc chế cũng hot lắm ở ngoài Bắc. Kiểu như nè, mày muốn sao, mày muốn cái gì, mày muốn cái gì, mày ăn tao không, mày nhào vô không, mày ăn tao không, mà ghép vô cái đoạn của hai con cá thòi lòi đó mọi người. Trời ơi, coi cười muốn xỉu luôn. Thầy hô, dạo này mình đang đau đầu. Dạy á, dạy cho nó học á, thì toán á, thì nó học được, mà còn chữ cái nó học lâu nhớ ghê thiệt. Dạy cho nó bữa trước bữa sau nó quên, mới dạy chút xíu nó lại quên nữa. Ôi trời, bây giờ mình đang bị stress với lại cái chuyện dạy học bảng chữ cái cho nó luôn á. Mới mua trên mạng một cái bảng chà bá vậy nè, thêm một bộ chữ bằng 500 nữa, để mình bây giờ mình sẽ dán những cái chữ lên trên bảng bằng 500 đó, xong mình dạy cho nó, xong mình viết cái bảng đó, thì mình viết mình bôi luôn cái bảng bảng phấn á, mà không phải là bằng phấn bụi nha, phấn dạng phấn nước á. Trời, nhiều khi mình sùng máu bởi vì vậy con, kiểu như vậy hoài nó không biết đó mọi người, muốn dốt nó hết biết luôn rồi. Mà nếu như làm như vậy thì nó càng áp lực, thì nó càng không học được nữa. Mình phải nhìn rồi làm cha làm mẹ không dễ đâu mọi người ơi, nếu muốn con mình nên người. Đẻ thì dễ rồi đó, sáp vô cái đẻ đó, mà nuôi nó khó. Tình hình là Tiên đã ăn hết trơn cái của hai cái tô này rồi, đáng ra cái phần này là hai người ăn á mọi người, một mình xử hết luôn. Miếng nước này. Cục mỡ, không ăn được mỡ, ngon quá. Vừa ăn vừa nói cho nên không biết thời gian nó cho nhanh. Thấm thoát mới đây đã gần 20 phút. Uống miếng nước ngọt có ga cho nó tiêu quá.
cổ mát họng mọi người. Hôm nay cảm ơn mọi người đã xem video của Tiên. Đăng ký, nhấn chuông, like và comment ủng hộ cho Về Quanh TV. Đó là một nguồn động lực rất là to lớn. Tạm biệt bà con thân yêu.